Nếu có một quốc gia nào đang chiến đấu với dân số già dữ dội nhất hành tinh thì Nhật Bản chắc chắn nằm trong nhóm đầu tiên. Có những con số nghe xong khiến nhiều người phải giật mình. Mỗi năm Nhật hiện có số người mất cao hơn số trẻ sinh ra tới hàng trăm nghìn người. Có giai đoạn dân số Nhật giảm gần 1 triệu người chỉ trong vài năm. Nhiều chuyên gia còn nói rằng Nhật Bản không cần thiên tai hay chiến tranh, chỉ riêng chuyện già hóa dân số thôi cũng đủ để làm cả nền kinh tế lao đao. Và đến một ngày nào đó, nước Nhật sẽ chẳng còn ai sinh sống cả. Điều đáng sợ nhất không nằm ở chuyện ít trẻ con mà nằm ở chỗ lực lượng lao động đang teo đi từng năm. Một xã hội mà càng lúc càng nhiều người nghỉ hưu, trong khi số người đi làm để nuôi nền kinh tế lại càng lúc càng ít thì xã hội đó sẽ rất khó phát triển. Và Nhật Bản đang cảm nhận rất rõ điều này. Nhiều nhà hàng Nhật giờ phải đóng cửa sớm không phải vì ít khách mà vì thiếu nhân viên. Có vùng quê dân già đến mức trường học đóng cửa bởi vì không có trẻ con để đi học. Có làng chỉ còn vài chục cụ già sống với nhau giữa những ngôi nhà bỏ hoang. Thế thì câu hỏi được đặt ra là thiếu người thì cứ nhập cư thôi, giống như châu Âu họ vẫn làm. Nhưng vấn đề là Nhật Bản lại không nhìn chuyện nhập cư theo kiểu châu Âu, không làm ồ ạt theo kiểu của châu Âu, hay của Canada hay của rất nhiều những nước khác. Đầu tiên thì phải hiểu sự khác biệt cực lớn trong lịch sử của hai nơi này. Nhiều quốc gia châu Âu đã quen với một xã hội đa sắc tộc từ lâu. Anh, Pháp, Hà Lan, rất nhiều nước châu Âu khác, hầu như các quốc gia châu Âu từng có thuộc địa trên khắp thế giới. Sau Thế chiến thứ hai, họ mới thiếu lao động nên mở cửa nhận người từ châu Phi, Trung Đông và Nam Á sang. Dần dần chuyện nhiều màu da, nhiều tôn giáo, nhiều ngôn ngữ trở thành một điều rất bình thường tại châu Âu. Cứ nhìn vào đội tuyển quốc gia, đội tuyển bóng đá của các nước ở châu Âu là sẽ thấy rõ, nhất là đội tuyển Pháp. Ở London hay Paris, bạn có thể gặp người Ấn Độ, người Pakistan, người Ả Rập, người Phi, người Á, người Đông Âu. Và cảnh này đã quen thuộc từ nhiều chục năm nay. Nhưng ở Nhật Bản thì hoàn toàn khác. Đây là một trong những quốc gia có tính đồng nhất cao nhất ở trên thế giới. Hơn 97% dân số là người Nhật, tức là cái tỷ lệ này còn lớn hơn người Hán tại Trung Quốc và người Kinh tại Việt Nam. Trong suốt hàng trăm năm, họ gần như sống trong một môi trường có cùng ngôn ngữ, cùng văn hóa, cùng cách ứng xử và cùng một cái kiểu suy nghĩ giống nhau. Người Nhật thì lại cực kỳ coi trọng sự ổn định và sự đồng đều của xã hội. Với họ, việc mọi người hành xử gần giống nhau không phải là một điều nhàm chán, mà họ lại coi rằng đó là nền móng giúp xã hội vận hành trơn tru và ổn định. Đó là lý do Nhật Bản nổi tiếng với tàu điện gần như đúng giờ tuyệt đối, đường phố siêu sạch, tỷ lệ tội phạm thấp, trẻ con đi học một mình vẫn an toàn, văn hóa xếp hàng và giữ trật tự gần như là đã ăn vào máu của người Nhật. Người Nhật sợ nhất là sự hỗn loạn và họ nhìn vào một số vấn đề nhập cư ở châu Âu với tâm lý cực kỳ dè chừng. Trong khoảng hơn chục năm qua, đặc biệt là sau làn sóng di cư vào châu Âu khoảng năm 2015, thì người Nhật đã theo dõi rất kỹ những gì xảy ra ở phương Tây. Họ thấy là nhiều thành phố ở châu Âu bắt đầu đối mặt với những cái xung đột văn hóa, với áp lực an sinh, với tranh cãi về tôn giáo, với vấn đề hòa nhập, với tội phạm gia tăng ở một số nơi. Và điều đó gây ra những sự chia rẽ tại chính những đất nước tiếp nhận người nhập cư. Tất nhiên là không phải người nhập cư nào cũng gây ra vấn đề. Rất nhiều người nhập cư đóng vai trò rất lớn trong kinh tế châu Âu. Nhưng trong mắt của nhiều người Nhật, cái gì họ sợ thì họ sẽ nhìn thấy những điều tiêu cực. Họ cảm thấy châu Âu đang thay đổi quá nhanh. Người Nhật đặc biệt nhạy cảm với chuyện xã hội mất ổn định. Chỉ cần tỷ lệ tội phạm tăng nhẹ hay xuất hiện một vài vụ việc gây chú ý liên quan đến người nước ngoài là truyền thông Nhật Bản có thể bàn tán rất lâu. Có thể nói hơi cực đoan một chút, nhưng nhiều người Nhật sợ rằng nếu mà nước Nhật mở cửa quá mạnh ngày hôm nay, vài chục năm sau, nước Nhật sẽ không còn là nước Nhật nữa. Đây là điều rất khó hiểu với những nước nhập cư truyền thống như Mỹ, Canada hay các nước châu Âu. Nhưng với người Nhật, bản sắc dân tộc và sự đồng nhất xã hội là thứ họ xem như là tài sản quốc gia. Nhật phải là Nhật. Đến đây thì nhiều người lại nói rằng thế thì người Việt Nam vẫn sang Nhật Bản đầy đấy còn gì nữa, có phải là không nhập cư đâu. Thì thực ra phải phân biệt hai khái niệm. Thứ nhất là nhập lao động và khái niệm thứ hai đó là nhập dân. Nhật Bản thực ra vẫn đang mở cửa, thậm chí là mở cửa khá mạnh. Gần đây thì mở cửa thêm cho cả người Ấn Độ nữa, nhưng họ mở theo cách rất Nhật. Nghĩa là cho người nước ngoài đến làm việc thì được, nhưng để biến thành một quốc gia nhập cư đại trà thì không. Đó là lý do Nhật tạo ra rất nhiều loại visa lao động có kiểm soát. Nào là thực tập sinh kỹ năng, nào là kỹ năng đặc định, nào là kỹ sư, nào là điều dưỡng, nào là lao động ngành dịch vụ. Ví dụ như nghe cái tên thực tập sinh kỹ năng thì nhiều người tưởng sang Nhật để học nghề. Nhưng mà thực tế rất nhiều người làm những công việc mà lao động Nhật không muốn làm nữa, nhất là người trẻ họ chê họ không làm nữa. Ví dụ làm nhà máy, chế biến thực phẩm, nông nghiệp, xây dựng, chăm sóc người già. Nhật Bản rất là mâu thuẫn, cố giải một bài toán rất khó, vừa cần người để duy trì nền kinh tế, vừa không muốn xã hội thay đổi quá nhanh.
Thế nên họ chọn cái cách đó là nhập cư, nhưng mà ở đây là nhập cư lao động chứ không phải là nhập cư dân. Chọn cách mở cửa từ từ, từng lớp, từng nhóm ngành, từng loại visa. Nó khác hẳn kiểu nhập cư quy mô lớn của nhiều nước phương Tây. Điều thú vị là ở Nhật họ cũng tránh dùng cái cụm từ quốc gia nhập cư. Dù số người nước ngoài ngày càng tăng thì nhiều chính trị gia Nhật Bản vẫn rất cẩn thận khi nói về vấn đề này, vì người Nhật quá nhạy cảm với vấn đề ấy. Và bạn có biết được rằng cái lực lượng nhập cư đông nhất ở Nhật Bản đang là lực lượng của quốc gia nào không? Đó chính là Việt Nam chúng ta. Quay ngược một vài chục năm trước thì cộng đồng người nước ngoài nổi bật nhất ở Nhật Bản không phải là người Việt, mà là người Hàn Quốc, người Trung Quốc và người Brazil gốc Nhật. Tại sao lại có người Brazil gốc Nhật thì sẽ có một câu chuyện thú vị làm riêng về chủ đề này. Nhưng rồi người Việt Nam đã tăng lên cực nhanh, nhanh đến mức nhiều người Nhật cũng bất ngờ. Bây giờ ở Nhật, từ Tokyo đến Osaka, Nagoya hay là Fukuoka, đi đâu thì cũng dễ gặp tiếng Việt. Nhiều cửa hàng tiện lợi có nhân viên Việt Nam, nhiều công trường có lao động Việt Nam, nhiều viện dưỡng lão có điều dưỡng Việt Nam. Thậm chí ở một số vùng quê Nhật Bản, cộng đồng người Việt đông đến mức xuất hiện siêu thị Việt, những tiệm cắt tóc Việt, hội đồng hương Việt Nam. Thì người Việt Nam ở Nhật Bản bây giờ đang có khoảng nửa triệu người. Có nhiều lý do khiến người Việt hợp với nhu cầu của Nhật Bản. Đầu tiên đó là Việt Nam có lực lượng lao động trẻ tương đối lớn. Trong khi Nhật già đi thì Việt Nam vẫn còn hàng triệu người trong độ tuổi lao động. Thế nên là người Nhật lựa chọn Việt Nam cũng là phù hợp. Và người Việt Nam lựa chọn Nhật Bản cũng lại phù hợp hơn. Thứ hai đó là người Việt thường có cái đặc tính đó là chịu khó và thích nghi nhanh. Nhiều chủ doanh nghiệp Nhật Bản đánh giá lao động Việt Nam là chăm chỉ, học việc nhanh, chịu khó tăng ca, dễ hòa nhập hơn một số nhóm khác. Dĩ nhiên không phải lúc nào cũng hoàn hảo, cũng có nhiều vấn đề xảy ra. Nhưng mà nhìn tổng thể, lao động Việt vẫn được xem là nguồn nhân lực rất quan trọng với Nhật Bản. Thứ ba đó là lao động Việt Nam sang Nhật Bản nhiều bởi vì khoảng cách địa lý cũng thuận lợi. Bay từ Việt Nam sang Nhật Bản mất vài tiếng, quan hệ hai nước thì lại rất tốt. Doanh nghiệp Nhật Bản đã đầu tư mạnh vào Việt Nam suốt hàng chục năm qua nên hình thành một cái sợi dây liên kết tương đối là chặt chẽ. Ngoài ra thì người Việt sang Nhật không chỉ bằng một con đường, không phải ai cũng sang đây để làm. Có người đi du học, có người đi xuất khẩu lao động thật, có người kết hôn, có người kinh doanh. Và chính sự đa dạng này làm cho cộng đồng người Việt lớn mạnh tại Nhật Bản rất nhanh. Nhưng mà đừng tưởng ai cũng có cuộc sống màu hồng. Cuộc sống ở Nhật không hề màu hồng như nhiều người Việt Nam vẫn theo dõi và vẫn xem qua đâu đó. Chúng ta biết đến Nhật Bản qua Doraemon, qua tàu điện hiện đại, qua phố xá sạch sẽ, qua những bộ phim, rồi nghĩ rằng sang Nhật Bản là đổi đời ngay. Nhưng mà thực tế cuộc sống của nhiều người lao động nước ngoài ở Nhật Bản khá là áp lực. Có người thì phải làm việc rất nặng, phải tăng ca liên tục, phải sống tiết kiệm cực độ, phải dùng từ tiết kiệm cực độ, phải chịu sự cô đơn và chịu khác biệt lớn về mặt văn hóa. Đặc biệt là các thực tập sinh kỹ năng. Có nhiều người làm việc ở những vùng quê, mùa đông tuyết dày cả mét, xung quanh gần như không có người Việt. Nhiều người bị sốc bởi vì nhịp sống ở Nhật Bản họ sống khác ở Việt Nam. Ở Nhật thì đôi khi lại nguyên tắc quá. Ở Nhật đi làm muộn là chuyện rất nghiêm trọng. Phân loại rác sai cũng có thể bị nhắc. Rồi là nói chuyện ồn ào trên tàu điện bị xem là bất lịch sự. Xã hội Nhật Bản vận hành quá quy củ nên nhiều người nước ngoài và cả là người Việt Nam mất thời gian rất dài để thích nghi. Ngoài ra cũng phải nói rằng cái cách sống của họ khác với chúng ta. Nhật Bản vẫn là một xã hội khá là khép kín, lịch sự tử tế nhưng không phải lúc nào cũng dễ mở lòng. Thật lòng hay không là tùy từng người nhé. Có những người nước ngoài sống ở Nhật Bản hàng chục năm vẫn cảm thấy mình là người ngoài. Thực ra thì Nhật đang cần người nước ngoài hơn bao giờ hết nhưng vẫn sợ thay đổi. Đấy, cái câu chuyện nó lại đi trở về chỗ cũ. Đây chính là nghịch lý lớn nhất của Nhật Bản hiện nay. Một mặt, họ cực kỳ thiếu lao động, thiếu đến mức nhiều ngành có nguy cơ tê liệt nếu không có người nước ngoài. Ví dụ rõ nhất là cái công việc chăm sóc người già. Nhật là một trong những quốc gia già nhanh nhất trên thế giới. Hàng triệu cụ già cần chăm sóc mỗi ngày. Nhưng mà thanh niên Nhật Bản thì không muốn làm việc này. Thanh niên Nhật Bản ngày càng ít muốn làm nghề này bởi vì lương so với họ thì không cao, công việc thì lại áp lực mà cũng rất là vất vả. Thế là họ phải tuyển người lao động nước ngoài, trong đó có rất nhiều người Việt. Một cái ngành nữa đó là ngành xây dựng thì cũng tương tự. Nhật cần người để mà sửa chữa hạ tầng, xây nhà, làm đường, chuẩn bị cho thiên tai, rồi là duy trì những cái đô thị khổng lồ. Nếu thiếu lao động nhập cư thì nhiều ngành ở Nhật gần như không thể vận hành nổi. Nhưng đồng thời, Nhật một lần nữa lại sợ rằng nếu mở cửa nhanh quá thì lại mất ổn định, mất bản sắc. Nói cách khác, họ đang đứng giữa hai nỗi lo sợ. Sợ thứ nhất là không có người thì kinh tế suy yếu. Sợ thứ hai, quá nhiều người nước ngoài thì xã hội lại thay đổi quá nhanh. Tương lai thì Nhật Bản có thể sẽ thay đổi mạnh hơn chúng ta tưởng tượng. Điều thú vị là dù rất thận trọng, Nhật Bản vẫn đang thay đổi từng ngày.
Ngay cả chính phủ Nhật Bản cũng đang dần nới lỏng một số loại visa kỹ năng vì họ hiểu rằng không thể duy trì nền kinh tế nếu chỉ dựa vào người Nhật thuần túy. Có thể Nhật sẽ không bao giờ mở cửa kiểu như châu Âu hay là Mỹ, Canada, nhưng khả năng cao họ sẽ ngày càng phụ thuộc vào lao động nước ngoài. Và trong cái sự phụ thuộc đó, người Việt Nam đang trở thành một phần cực kỳ quan trọng. Và có lẽ đó cũng là lý do Nhật Bản hiện nay rất đặc biệt. Họ không muốn trở thành một quốc gia nhập cư đại trà như châu Âu, nhưng họ cũng ngày càng không thể sống thiếu người nhập cư. Một sự mâu thuẫn quá lớn tại Nhật Bản. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.